Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh được sự tài trợ của nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Bây giờ buồn quá, có yêu không ta? Bà này bay vô. Rồi ok em luôn. Chắc là cái bà này rồi. Mặc đồ như ninja á. Xấu quá. Chết rồi, không được, nó không bụng. Ngay sau đây thì xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật to thật kêu để chúng ta cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, mời em. Dạ, xin chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận. Thì em tên là Lê Bảo Tính, em đang là kỹ sư tin học và em đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ em chào chị Hồng Vân, em chào anh Quốc Thuận. Em tên là Thiều Trọng Tuyết Ngân. Năm nay em 24 tuổi. Em đến từ thành phố Hồ Chí Minh và em đang là giáo viên mầm non ạ. Wow. Mầm non quận mấy vậy? Dạ quận Bình Tân ạ. Tại vì con tôi cũng đang học trường mầm non. Xin hỏi các bạn là các cơ duyên nào các bạn quyết định tham gia chương trình Vợ chồng son này? Em là fan của chương trình nên là trước khi cưới là em đã muốn xem rồi, nên là vừa cưới xong là em lo đi đăng ký liền. Ồ dạ, dạ. cưới lâu rồi cưng? Dạ tụi em cưới được 7 tháng rồi ạ. Bây giờ xin một tràng pháo tay cho cặp vợ chồng quá son này. Anh hỏi nè, hai em là gặp nhau trong trường hợp nào? Nói chung là hai vợ chồng em gặp nhau trong một cái trường hợp rất là tự nhiên. Bữa đó em rảnh rỗi cái em lên một cái group, em đăng giờ ai kết bạn với mình đi thì mình sẽ làm cho một cái lon intern như rồi. Quá mới đăng lên em tưởng ít người, 1-2 người thôi. Trời, ai về lá hồi vô cả ngàn. Rồi Em ngồi em in nguyên một đêm mà tại lỡ hứa rồi không in nó chửi chết. Rồi xong rồi sao cái đợt đó đâu còn ai đâu, tại phong trào mà. Cái em tức quá thả thính tiếp cái đăng bây giờ buồn quá, có yêu không ta? Thì không biết từ đâu trên trời bà này bà bay vô. Bà bay vô bà là bà nói quất luôn đi anh. Trời ơi chuyện nổi không Quá dữ. rồi em vô rồi ok em luôn. Xong cái cổ mới hẹn em đi coi phim. Mà chị Hồng Vân biết đó, hồi sinh viên mà ăn còn không có tiền ăn sáng này nọ thì làm sao mà đi coi phim này nọ. Nghe có những người rủ coi phim mừng lắm. Bữa đó em cũng mặc đồ lịch sự đẹp đẽ đồ đi coi phim. Cái hẹn nhau ở ngay chỗ ngoài cây xăng. Cái là vợ em tới trước, là đứng ở đó trước rồi. Mà em tới em thấy là em nghi nghi rồi. Chắc là cái bà này rồi, mặc đồ như ninja á. Rồi mặc kính rồi mặc buổi tối mà lúc đó là đã 6-7 giờ đêm rồi mà vẫn còn mặc cái váy mà chống nắng đó. Trời ơi, rồi đeo bịch khẩu trang mà ngồi trên chiếc xe Mio chút xíu mà không thấy được chiếc xe. Tại vợ em nè, thấy hết không thấy cái ghế luôn, con Dân là hiểu rồi. Bị mềm mình quá. Rồi xong rồi cái em mới sợ rồi bắt đầu cũng ráng gọi điện hỏi thử coi phải không. Cái thấy bắt máy lên rồi chết rồi, kéo mặt xuống cái em trời ơi sao không giống trong hình má ơi, xấu quá. Chết rồi không được, nó không bụng. Rồi cái lá hồi cái bài cũng phải lịch sự mà không lẽ giờ mình bỏ chạy liền thì kỳ quá. Cái em mới chạy lại em giả bộ nói chuyện vậy chị mình đi hả em. Rồi cái là em thò tay em túi em giả bộ mấy điện thoại bấm rồi Định chuồng thôi. em tắt nguồn rồi em cố tình em chạy thiệt nhanh, em chạy đang giống như là dòng đời tấp nập rồi mình vô tình là mất nhau đó. biến mất đó. Rồi cái gì về mà nhắn tin thì em nói điện thoại anh hết pin rồi không thấy em đâu, em đi về luôn rồi. Đó trời ơi, nhưng mà cái số làm sao lúc đó em đi chiếc xe vợ cùi quá chạy không được, chạy mà cái bô cái tạch giống nghe lớn quá bả chạy theo được. Quay lại dẫn sau lưng chạy tiếp, quay lại dẫn sau lưng chạy tiếp tới rạp phim luôn. Rồi vô rạp phim thì em thì thích coi phim kinh dị nhưng bà này bà không có thích, cứ vô là bà ý anh ơi sợ. Ô mà ý anh ơi. Lâu lâu chạy qua đụng em cái. Em coi phim ma không sợ mà bà đụng cái em hết hồn. Ra là Lúc đó bạn có cảm nhận được là bạn này né mình không? Dạ không, em nghĩ chắc anh này anh thấy đường đông quá anh chạy cho lẹ thì sợ trễ giờ. rồi muốn chuồn cái cô này rồi. Mà tại sao hai đứa lại yêu nhau? Tại vì em từ từ cái thì cũng nói chuyện thấy cô này cũng tốt, rồi làm giáo viên này nọ cũng được. Rồi xong rồi cái đi về cái em đi học nhắn tin em có rảnh không mình đi ăn trưa luôn. Trời đang đói gần chết tại những người dẫn đi ăn. Rồi lúc mà ra ăn thì sao? Lúc đó em cũng chưa có cảm tình gì hết, chỉ nghĩ là bạn bè thôi. Tại vì lúc đó mình cũng mới chia tay người yêu cũ, buồn quá nên có bạn đi chơi thì mình vui vậy thôi à. Bữa đó ai bao? Dạ em. Em bao. Dạ tại em thấy bạn này thực ra cũng không có điều kiện mà bạn cũng nhiệt tình á, nên là mình nghĩ thôi bạn bè đi chơi với nhau mình cũng không có tính toán. Ủa từ lúc đó cho đến lúc sau này cái giai đoạn yêu nhau đó, dạ em có thường xuyên phải trả tiền và bao ảnh không? Có, tại vì lúc đó là em đi làm rồi, còn ảnh chỉ là một sinh viên thôi, mà nhà ở dưới quê nữa. Bao hoài.
Dạ không anh, mình giống như là mình ăn cái nào thì mình rào cái đó vậy á. Có thiết âm mưu từ trước rồi. Giờ em mới biết luôn á chị Vân. Em là người bị hại. Rồi anh hỏi nè, vậy thì có khi nào em đến nhà em đưa anh ấy đi ăn luôn không? Dạ có luôn. Trời ơi, có luôn. Rồi lúc đó em nghĩ gì về cô ấy? Em nghĩ thương lắm, tại lúc đó là nhà em là ở bên chỗ cầu Nguyễn Cừ, còn nhà cổ là tuốt ở bên Bình Tân. Mà chiều nào đi dạy về xong là em đi học về là em tắm rửa xong là phải có mặt ở trước cửa nhà em chở. Trời ơi, thương quá. Rồi em có nghĩ vợ em là đại gia? Trời ơi, nghĩ chứ, nhiều khi nói trời ơi, chắc bà này bà đại gia nè. Trời ơi. Thiệt, đi rước em nha, mỗi ngày là đi một chiếc xe luôn nha Tư Vân. Ai về là nhà anh chị em đông, cho nên người có một chiếc á. Mỗi ngày mượn chiếc đi. Chiếc mình hết xăng là qua tới nhiều chiếc người khác. Ủa nhưng mà điều gì mà khiến em nghĩ cô ấy là đại gia nữa? Ngoài cái chuyện đi xe nhiều. Mỗi lần đi chơi á, là trả tiền, tự nhiên đâu cầm ra một thóc tiền vậy nè. Cứ đi là thôi. Ghê vậy, tiền lẻ hay tiền chẵn mà một sắp? Em nói bà này bà đại gia. Thì ra sau này em mới biết được là lúc đó là cổ có một người bạn là giống như gửi tiền về đưa giùm cho người Nhờ nhà em chuyển hộ á. nhờ chuyển hộ Dạ, á. nhờ em chuyển hộ. Nhưng mà cái cảm nhận vợ là đại gia nó có là cái chất xúc tác để mà tình yêu tới lẹ không? Không, cái chất xúc tác đó là chỉ là bạn thôi. Rồi xong rồi sau này là tới cái lúc mà em đi học quân sự cực khổ, nó học 1 tháng trời ở dưới quận 9 á, Bình Dương. Thì đó tới cuối tuần là từ dưới Bình Tân chạy lên trên em rước em về. Rồi cái lần cuối cùng là vừa mổ mắt xong chưa được 6 tiếng nữa, đeo mắt kiếng bay lên rước em về. Rồi là lúc đó em nói trời ơi, cô này tốt quá rồi. Bây giờ mà mình mà không có nắm bắt, không mà để mất cô này là không biết kiếm được ai thương mình được như vậy nữa. Có cảm giác là Đúng giống rồi. như không như là mẹ không? Nhiều khi em thấy giống như mẹ, giống như Trời ơi. Chăm vậy là chỉ có mẹ chăm con mới được vậy thôi đó. Cái này là chỉ còn Thương thiếu một lắm. chi tiết là đút cho ăn thôi. Có đút chứ, là Có luôn à? đút được. Trời ơi, sao hay vậy? Đút bằng muỗng hay mớm? Nhiều khi muỗng, nhiều khi mớm. Trời ơi. Cưới thôi đúng không? Gặp tôi Đúng rồi. cưới chứ đúng không? Không bỏ được. Rồi bây giờ cưới Chuyện nhau sau cưới về đi. có còn chăm sóc lo lắng như vậy không? Trời ơi. Cho vợ giường vợ nói trước Cho đi. em vạch mặt trước. Đúng rồi. Dạ. Cưới ảnh về ha, em thấy ảnh ngày nào không giận, ngày nào không có chuyện nó giận. Chuyện nhỏ cũng giận, chuyện to cũng giận. Con người hay giận. Dạ đúng rồi. Nên là giận riết rồi em cũng mệt quá, em không có xin lỗi luôn, cũng không năn nỉ luôn. Nhưng mà anh có con anh biết nè. Con anh trong cái tuổi mà nó giận lên cái là nó nhảy đành đạch đó. Anh ấy có giống vậy không? Dạ y chang vậy luôn. Trời ơi. Có luôn hả? Xuống thành con quá. Kể tiết cho anh nghe coi. Nhiều khi đang đi chơi á mà có mỗi chuyện là chọn quán ăn hay là qua uống nước ở đâu thôi mà hai đứa mà không có thống nhất được là bắt đầu ảnh giận lên, nhảy xuống xe đứng ngoài đường luôn vậy á. Mà đứng ngoài đường có dãy đành đạch không? Dạ không, chỉ đứng ở góc vậy á, xong rồi mình khều cái lẫy rồi vậy, khều bên này cái lẫy bên này. Tại sao vậy? Em không biết nữa, giống như cái tánh của em giống như trong đầu em lúc nào cũng phải có một kịch bản vậy đó. Mà tự nhiên chặt đường ra kịch bản này là em tức lắm, không chịu được. Tới giờ vẫn vậy. Dạ. Cái tánh em như chở bánh tráng vậy á, đang giận 5 giây cái quay qua xin lỗi cái không sao đi chơi. Rồi, giận là vợ năn nỉ đúng Dạ, không? mê game mà lười lắm, về nhà không bao giờ phụ em việc nhà đâu. Mấy ngày đầu tiên mới cưới á, em ở trên trường á, nhiều em đói bụng thì em nhắn tin cho ảnh là anh nấu cơm nhà anh đem lên. Là cả trường ai cũng ghen tị với em hết. Chỉ được có một lần thôi, sau đó là không bao giờ đụng vô nấu cơm hay gì hết. Vợ về là vợ phải làm hết. Rồi, Con chồng tới sao? phiên em, hãy kể cho anh nghe đi. Cô ấy Sau khi nó cưới đi xong á, đi ăn thì giờ tới em trả tiền. Lật Rồi xong luôn. rồi bắt đầu cổ giống như là không có theo cái đường dây của em, kịch bản của em nữa. Nó cứ đi chớt qua. Vậy phải không? Sao cô nói mỗi lần em giận lên là cô phải năn nỉ? Giống như là em trong đầu em suy nghĩ là vừa làm về mở cửa vô là vợ nhảy lên ôm hay ôi chồng anh mới về rồi các kiểu, xong rồi chuẩn bị ăn cơm nha anh, tắm rửa rồi đi. Mới về mở cửa ra cái mặt trầm bực. Anh mới về, trời ơi, em bực giận không nói năng gì hết. Rồi biết giận mà bà không hiểu là em giận cái gì. Nhiều khi em tức lắm, em giận mà em phải nói ê anh đang giận cái này xong rồi quay qua giận tiếp thì cổ mới biết cô xin lỗi. Chứ còn không là im luôn là tự nhiên cũng không biết em lỗi gì vậy anh. Rồi, sai kịch bản của mình tính trước. Đúng rồi. Đúng chưa? Đúng Rồi, khó chịu. anh muốn hỏi có khi nào mà bà tức quá không em năn nỉ luôn? Trời ơi, có chứ, Có không? cương lên luôn. Cái em giả bộ là thôi chia tay đi. Bà nói đưa lương đây tôi ký. Em bực mình quá, xách giỏ thôi anh đi, em ở đây một mình đi. Em bắt đầu chạy ra đóng cửa khóa chốt lại. Em tưởng đâu giết em hay sao chứ. Thấy được cái cốt đứng dậy vậy nè, mà đứng một cái là hết cái cửa rồi đó. Là em cũng không cần khóa chốt cũng đâu ra được đâu. Xong rồi cái ôm em lại cứng nhắc lại luôn. Thôi anh đừng có đi, em xin lỗi rồi mà. Rồi xong em giận hết lại liền. Là hết liền luôn á. Hết liền luôn. Rồi em cái cảm giác của em tới giờ phút này á thì đây vẫn giống như một người mẹ bảo bọc cho em không? Có bị la, bị mắng, bị đánh đòn không? Không, em thì không có bị la mắng đánh đòn đâu.
trách ngược lại. Ngược lại là em la vợ hả? Dạ, ví dụ như mỗi lần mà em làm gì sai á, cổ lên lớp em nha, anh không được như vậy, anh không được như vậy, làm mông cái ngay. Có. Xong rồi cái em giận, lát hồi bạn sẽ xin lỗi em. Đó thì vẫn lẫn hỏi gì còn Tôi đoán nha. Dạ. Có khi nào mà em giận quá xin lỗi cũng không chịu tha luôn, bắt nằm xuống quánh không? Có chứ, tức Em lắm. bị lần rồi. Có luôn hả? Em bị một lần. sao kể Sao nghe kể coi. nghe. Thì hôm đó cũng giận quá, xong rồi sáng hôm sau ảnh về bắt đầu á, ảnh thấy em xuống nước với ảnh rồi, cái ảnh kêu em lại, anh nói xong bắt đầu đòi là em phải nằm xuống cho ảnh đánh một roi cho hết tức. Vậy đó hả? Dạ. Tức là nằm sấp xuống cho chồng đánh đó hả? Dạ. Đánh Tại bằng mình gì? cảm thấy mình cũng Lấy có cây đũa lỗi. hay gì không? Lấy cây đũa Thôi hả? em đánh vô mông, mà mới đánh nhẹ xuống cái tự nhiên nước mắt phải chảy rồi, cái em nói trời ơi bộ mình đánh mạnh lắm hả ta, thôi chết rồi, nó mạnh quá không được, cái lá hồi ôm, thôi xin lỗi mà không có gì, thôi vợ chồng mình tình ai ấy lại nha em rồi. Bây giờ anh hỏi em nè, vợ em còn cái tật gì nữa không? Tật thì cũng nhiều nhưng mà em bực mình nhất cái là giống như vợ chồng á, thì em là em thích gần gũi, em thích giống như gọi là Âu yếm. nâng niu âu yếm vậy đó, nhưng mà vợ em thì bị nhột, đụng đâu cũng nhột. Phải không? Đụng thử coi. Đó. Nhiều lần thấy em vậy đó, cái cũng ráng cho em ôm em vuốt ve đồ các kiểu, xong rồi đó hồi thấy chịu không nổi nữa, nước mắt chảy ra luôn rồi em thôi từ nay anh không có chọt lét em Em nữa. có bị mất hứng không? Cũng hụt hẫng lắm, nhiều lúc buồn lắm, nó chắc cô ấy không yêu mình hay sao á. Đó nghe anh Thuận hỏi bậy thế này, hỏi đi. Hỏi nè. Dạ. Vậy cái đêm tân hôn á. Thì mình làm việc một cửa ra chứ mình đừng đi vòng vòng nhiều quá. Nhưng mà cuộc đời thì đôi khi á chúng ta phải đi vòng vòng rồi bước vô cửa được. Đi vòng vòng là bị cấm giận luôn, khỏi vô cửa luôn đó. Cho nên mình phải biết khôn xíu, đúng không? Nhưng mà ví dụ như hai vợ chồng uống cà phê hay là đi coi phim gì đó, chồng ôm rồi chồng nựng này cái nọ là em không Chịu nổi được. không, nhột không? Cái đó đi ngoài đường là càng không luôn. Vậy đó hả? Em giống như em bị dụ theo từng cấp bậc đó chị. Giống như hồi mới quen không, ở quán cà phê này nọ thì nó thôi anh em giáo viên mà lỡ phụ huynh em thấy thì kỳ. Rồi xong rồi cái về nhà cổ á thì nó anh tránh xa đi, ba má em thấy mất công kìm mốt cưới đi. Rồi em bị dụ theo chồng nữa mà cưới xong về thôi em nhột quá anh ơi. Rồi không khỏe luôn, nghỉ khỏe. Không luôn, thấy mặt em đáng thương là chị hiểu. Trời ơi. Rồi thì giờ em muốn vợ em thay đổi điều gì? Thì vợ em cái gì cô cũng được hết rồi, thì chỉ còn có cái đó là nhột thôi. Còn Rồi em còn em? sao? Em cũng mong muốn ảnh thay đổi là bớt ham chơi lại, bớt mê game lại, chịu lắng nghe em nhiều hơn. Mà ảnh mỗi lần em nói là ảnh giận, không bao giờ chịu lắng nghe em hết. Sao vậy? Bộ nói không đúng hả? Phải cái cách nói của bả á, nó khó chịu lắm cô Vân, giống như gọi là người ta nó gọi là móc câu á, chứ cổ không có đi với vấn đề như bình thường. Mà em tức cổ không tin đó là móc câu, em tức của em đưa cho bạn bè em coi mà ai cũng chịu, mà không một mình cổ là không chịu thôi. Cô không thừa nhận đó là mà, móc đúng câu. rồi, mà cái tánh của em là rất là bị dễ kích thích bởi những cái móc câu đó lắm. Cho nên chỉ cần đụng cái câu là em đã khó chịu, sao mà vô vấn đề nói chuyện nhau được, đúng không Duy Vân? Em xin đính chính lại là tại vì mỗi lần mà em muốn nói với ảnh đến một cái quan điểm gì đó là em biết là anh sắp làm cái đó là sẽ sai đó, sẽ gặp rắc rối như vậy đó, nhưng mà ảnh không bao giờ em nghe, em vẫn để cho anh làm sau anh gặp rắc rối, xong em mới lấy cái ví dụ đó là anh đó, anh coi là anh đi đó, anh vừa mới mất cái đó đó, anh vừa mới hư cái đó là đó. móc đâu. Không phải, cái tánh của em giống như là em biết cái đó sai đi, mà ví dụ như nói đàng hoàng thì em chịu, mà giống như cứ nhai hoài là em ghét, em không thèm sửa, em làm tiếp cái đó nữa, em làm cho bỏ tức. Rồi. Chị thấy vậy, nếu mà chồng đã nói như vậy rồi á thì vợ thử hôm nào á góp ý một vấn đề nhẹ nhàng, say đắm, thậm chí trong lúc góp ý á, có thể nắm tay em, chủ động trước đi. Em đừng cho chồng, tại mình bị cái bệnh nhột, giờ mình là người chủ động, nắm tay chồng rồi vuốt ve chồng trước đi, rồi á tự nhiên lúc nào đó cái cộng hưởng á, tự nhiên chồng vuốt lại mà mình không có cảm nhận là chồng đang vuốt thì nó sẽ quên cái nhột đi. Tại hầu như là tụi em bị dớp thôi, nó bị một cái giống như nó cứ bị em rồi thì khoái vuốt lắm mà. không Em thì khoái bây vuốt. giờ chị nói giờ thử, hiểu không? Rồi từ từ em cũng đừng có vuốt lại liền, em cứ từ từ để luyện với cổ đi. Có con chưa? Dạ chưa. Chưa đúng không? Còn em bé nó còn bú mẹ nữa, rồi còn nhột cỡ nào, không lẽ không cho con măm đúng không? Rồi, xin chúc hai em mau chóng có tin vui. Và em phải luyện làm sao để cho cô ấy phải hết nhột. Rồi, cảm ơn hai em. Cảm ơn hai em nha. Bạn á là bạn muốn 5 năm tại vì là nam nữ bình đẳng. Anh là đàn ông trụ cột sẽ muốn anh nhiều hơn là ví dụ như 73 hoặc 64.